Hello, xin chào tất cả mọi người đã trở lại với video của mình. Thì bây giờ mình sẽ thử thách ăn hết 2 hộp mì. Ok, bây giờ thử thách cùng mình nhé. Để mình thêm miếng nữa. Cái chỗ này thì sẽ có thêm tương ớt, còn cái hộp này sẽ không có tương ớt. Thường vừa ăn mình cũng thích thêm một ít tương ớt cho đậm vị thêm. Mình không ăn tiêu mà quên kêu, không có kêu cô bỏ, không có tiêu. Này bán rất là đông, nhưng mà ví dụ mọi người cảm thấy thịt bò nó bị to quá, nhờ cô cắt giùm, cô chẳng cắt giùm nha. Đây là hộp mì bestseller hôm nay, còn mình sẽ ăn thêm phần này không. Nhưng mà người nói đừng bỏ rơi nó. Mà mọi người
rất nhỏ luôn. Mọi người cùng mới thử coi mình có ăn hết 2 hộp mì không nha, với lại 1 ly coco matcha.